151 và E50C. Thì đây là ba loại máy mà hiện đang tồn kho khá là nhiều ở dưới kho của mình, từ tồn kho khá là lâu, nên là hôm nay các anh ấy đến đây để giúp lâu lòng rồi. Vâng, giúp đỡ mình trong cái việc là thúc đẩy cái sản phẩm này, tức là anh dạy chỉ cho mình cách làm thế nào để promote cái sản phẩm này với khách hàng. Thì một tiếng đầu tiên thì anh ấy sẽ nói về phần lý thuyết ở phía trên phòng họp này, và sau đó thì 2 tiếng tiếp theo là khoảng từ 3 giờ đến 5 giờ là anh ấy sẽ xuống thực tế ở dưới máy ở dưới tầng 1. Vâng. Okay, what's that? So, EUREKA. No, well, it doesn't matter. We will stand up if I can. so, EUREKA is a company that started in 1996. Okay, and it's a company that is specialized in floor cleaning equipment, so machines that clean floors. EUREKA là một công ty đã có mặt trên thị trường rất lâu đời và chuyên cho các sản phẩm thiết bị làm sạch sàn nhà. Okay. When you think about floor cleaning equipment, you need to simplify everything. You need to think about how do you clean the floor. For example, at home, how do you clean your floor? Thì khi nói về các thiết bị làm sạch thì chúng ta sẽ nghĩ một cách đơn giản nhất đấy là làm cách nào để cho cái sàn nó sạch. When you see a place and you see a floor like this one, you need always to think how you need to clean the floor. As usual, you clean the floor always sweeping first and then mopping. So you remove all the debris from the floor and then you wash the floor when the debris has been collected. Thì một quy trình làm sạch sàn nhà thông thường thì sẽ là đầu tiên là mình quét và sau đó mình lau, đúng không ạ? Already done? That's quick. So basically, for this reason, we make 2 different type of products. Vì lý do đó nên EUREKA đã có 2 loại sản phẩm, đã phát triển 2 loại sản phẩm. We make floor sweepers. So máy quét. Okay. Do you want to talk with this? Maybe it's louder. So we make. Okay, we make floor sweepers, which replace the brooms. The brooms, you know the broom. The sweeper is an automatic broom. Loại đầu tiên là loại máy quét sàn tự động. Okay. Meanwhile, the scrubber is a machine to replace the mop. So the mop, and then you mop the floor. Và loại thứ hai là máy chà sàn, tức là thay cho cái việc mình lau nhà đấy. Okay. So it's not just a way to make the job faster. It's not just to make it faster. Công việc không chỉ dừng lại ở cái việc làm cho công việc nhanh hơn mà but it's also to make sure that, for example, with the sweeper you don't create dust because a sweeper has a filtration system that doesn't raise up all the dust on the air. Nó không chỉ là cái việc là làm sạch sàn nhà, làm sạch bụi mà nó là cái vấn đề là không để cho bụi nó bay lên phía trên, tức là cái máy chà sàn của họ sẽ vừa làm sạch và vừa hút hết tất cả các loại bụi từ phía dưới, nó sẽ không khiến cho bụi bay lên và khiến cái bụi đấy nó ảnh hưởng đến các loại máy khác của mình, ảnh hưởng đến cái chất lượng không khí của mình. When the scrubber is better than a mop because with the mop to remove the dirt that you have from the floor, the mop suck up the dirt in the cloth that you have made the cloth, and then you squeeze the cloth. But the cloth, after you have cleaned an area, doesn't have any more the property to suck up the dirt because it's completely full of dirt. So a scrubber instead is vacuuming the dirt inside a container. In this way, you improve the cleaning because with the scrubber you pick up the dirt. With the mop instead, you are just spreading the dirt around the floors. Okay? Thì thay vì việc mình dùng cái chổi lau nhà và tha bụi đi khắp nơi trong cả cái phòng này, thì cái máy chà sàn của họ sẽ bụi đi khắp nơi, nó không còn là cái xu hướng bây giờ nữa, mà xu hướng của bây giờ là phải mua hàng EUREKA. Okay. Ask to one of them why moving the dust on the air is not good. Why? Anh ấy muốn họ đặt một câu hỏi cho tất cả mọi người, đấy là vì sao mọi người nghĩ là vì sao mà cái việc mà mình quét sàn ấy, bụi nó bay lên trên thì nó lại không tốt. Why? Vâng, đúng rồi, hít vào.
He said when the dust raise up and the human gonna inhale the dust. Yeah, that's true. But it's also true that there are some business owners that they don't care. You know. Yeah. Còn ý kiến khác không ạ? So it's true, but this is one of the reasons. But this có thể ảnh hưởng như thế, nhưng mà vấn đề là những người mà bỏ tiền ra để mua những cái sản phẩm của EUREKA thì có khi là họ sẽ không nghĩ đến cái điều đấy. Mọi người còn ý kiến nào khác không ạ? What they care most of the time is their money. Cái việc mà người bỏ tiền ra mua cái máy này, họ quan tâm nhất đấy là cái tiền họ bỏ ra nhiều ít. So we need to explain them that when they have the guy that is not expensive, so they say I don't need a sweeper because I have a guy that is sweeping all day. We need to make them understand that the guy that is moving the dust around is creating a problem. Thì không chỉ là về chi phí, tức là tại vì ở Việt Nam thì theo mọi người biết là người ta sẽ chuộng cái việc mà thuê một cô lao công đi dọn dẹp hơn là mua một cái máy chà, đúng không ạ? Thế nhưng mà bây giờ mình phải nâng tầm nhận thức của họ lên rằng cái việc này nó không chỉ là về chi phí mà nó còn là về cái vấn đề là cái bụi nó bay lên như thế, nó sẽ ảnh hưởng đến máy móc của mình, nó sẽ ảnh hưởng đến có những cái vấn đề khác nó lớn hơn thế, vĩ mô hơn thế, là hơn là cái chi phí ấy. Okay, what is the problem? The problem is that the dust is moving on top, and the dust at that point is stopping on top of each area. It's not just stopping on top. Let's think about a logistic area, a place where they stock all material, where they put the material on the scaffoldings. Basically, you're dirtying all the money that you put on the scaffolding. You're dirtying all the products that you have around the production area. That's the first problem. You have invested money for your stock, and the dust is going on top of your stock. Okay? Thì cái vấn đề đầu tiên mà anh muốn nhắc đến đấy là cái việc mà khi cái bụi nó bám lên tất cả những đồ đạc của mình, trong cái chẳng hạn như trong cái lĩnh vực mà vận tải, vận chuyển, thì khi mà hàng của mình thì mọi người nghĩ là hàng hóa đều là tiền, đúng không ạ? Thì khi mà bụi nó bay lên như thế, tức là bụi nó đang nằm trên tiền của chúng ta. Second problem is that let's think about a company, any company that they manufacture something, any company that manufactures something. Each of these companies, they have electronics inside the company. They have big machines with electronics. They have computers. Maybe they don't have the sounders, but they have many electric components inside the company. If the dust raise up and stop inside the electronic parts, they tend to fail much more. So, in that case, now we are talking about money, because if something fails in production, it costs a lot of money to stop the production. So we need to explain that a clean place is reducing the maintenance of the place. Okay? Thì ngoài cái vấn đề cái vấn đề thứ hai mà cái bụi bẩn nó có thể gây ra, cái việc bụi nó bay lên ấy, là khi mà bụi nó bám vào các cái hệ thống sản xuất, các cái máy móc của mình, thì nó sẽ làm giảm tuổi thọ của máy móc. Thì cái điểm đấy nó chính là cái điểm liên quan đến chi phí. Okay, so today we talk about products, but we talk also about providing solution to customers, to educate customers to improve their business. In this way, we are not just talking about the price, but we are giving something more to the salespeople to provide a solution to their customers. Thì hôm nay anh David sẽ không chỉ nói về sản phẩm, mà anh David sẽ nói về các loại giải pháp mà chúng ta có thể cung cấp cho khách hàng. So, the first thing is about sweeping then. Sweeping is always the first step for the cleaning. It's not washing the floor. First of all, we need to think about in Vietnam to provide the sweepers to the market. This is the first step for cleaning. Okay? Như em đã nói lúc nãy thì bước đầu tiên của cái việc làm sạch sàn đấy là quét. Okay. We are talking mostly about industrial places like logistics, places that they manufacture something, not hotels, bar and restaurant. There, of course, they need to wash the floor. We are talking now about the industrial places. Nói về cái vấn đề quét thì bên họ đã có những cái máy gọi là máy quét rác. Thì cái máy quét rác này dùng ở những đâu? Dùng ở những cái cụm công nghiệp, những cái kiểu như là khu công nghiệp ấy, chứ không nó khác với cái việc mà ý là tập khách hàng của cái máy quét này sẽ là những cái khu công nghiệp. Còn những cái khách hàng kiểu như là bệnh viện, nhà hàng thì họ không dùng máy quét này, họ dùng cái sản phẩm khác của EUREKA. Okay. So now, I don't know
what kind of customers they have, who they go to meet. But let's ask them a place that they have in mind. The first place that they have in mind now, where they could provide a sweeper. Let's ask them now, after we explain this, if they have in mind a place where they can go and say, oh, you should buy a sweeper. And let's ask them, what do they do in that place? So we try to create a picture of. Sau cái phần giới thiệu vừa rồi thì anh David muốn hỏi mọi người xem là những cái khách hàng đầu tiên mà mọi người có thể nghĩ đến cho cái sản phẩm máy quét rác này là khách hàng nào ạ? They use a lot of dust and they leave all the dust, black dust everywhere. You need to clean that dust, so you need to sweep that dust. Logistics is one of our first customers. Thì sau khi nghe cái ý kiến của mọi người thì anh David có đưa ra là cái khách hàng số 1 mà của anh ấy là các đơn vị vận tải, vận chuyển. Đấy là khi mà những cái xe nâng của họ ấy, nâng hàng lên hay là đi lại này thì nó sẽ để lại những cái vết lốp ở dưới sàn. Thì những cái vết lốp ấy rất là khó có thể làm sạch bằng rất khó cho các cô lao công có thể làm sạch, mà phải dùng đến những cái máy như cả máy chà hay là máy quét của EUREKA. Okay. Then, for example, in the logistics, the truck drivers they have a trailer on the back, long trailers. Okay, that they move stuff all day. So they have the forklift. They load the trailers with pallets. Inside the trailers, they leave all small pieces of pallets, dirt. The forklift going inside. They break the wood with small pieces of pallets, and in this way. They need to clean the trailers once in a while, but the trailers are all closed. So, for example, with a sweeper, they can go inside and clean the trailer very well. You mean the container? Yeah, for the trailer. Is it the same trailer and the Truck. container? You know the big truck? They have a big trailer on the back, so they drive this trailer around. It's like a big container. Yes. Yeah. Thì ngoài cái việc mà cái vết lốp xe của những cái xe nâng thì là còn cái việc mà thì những cái xe nâng đấy khi mà cái xe nâng là nó sẽ nâng cái pallet lên đúng không ạ? Thì khi mà cái việc mà nó nâng cái pallet lên thì cái forklift của nó sẽ đâm vào những cái gỗ đấy và khiến nó rơi lên những cái vụn gỗ. Và những cái vụn gỗ đấy cũng là những cái loại rác thải mà cần làm sạch. Okay. All the companies that they work with wood, maybe you make furnitures, okay? Wood, every time you cut the wood, you create a lot of dust. So that's another big customer for us. All companies that they create furnitures, they need to sweep floors. Một đối tượng khách hàng nữa chính là những cái xí nghiệp mà làm đồ nội thất. Thì khi mà họ cắt gỗ thì những cái mùn gỗ đấy vẫn cần phải làm sạch bằng những cái máy như này. Okay. Then we have all the food industry. You need to tell them that the best way to clean a facility, the first step to clean a facility is firstly to clean outside the facility, because the wind takes the dust inside. If you clean outside before then inside, you clean periodically outside, it's really good. So a sweeper should be used not just inside but also outside. Ngoài cái Pardon me. Can you repeat again? Ngoài cái xưởng nội thất ra thì anh ấy còn nhắc đến những cái nhà máy thực phẩm, rằng là cái việc làm sạch nó rất là quan trọng với những cái nhà máy thực phẩm, không chỉ là làm sạch ở bên trong nhà máy còn làm sạch ở xung quanh nhà máy. Nếu không thì cái bụi bẩn các thứ nó sẽ chui từ ngoài vào từ trong ra, nên là việc làm sạch nó rất là quan trọng. Okay. Then any place that works metal, cut metal, or they bend metal, they create really fine dust of metal. Even that is better to sweep, not to wash. So if you have just one sweeper, you can start to pick up all this dust that is everywhere. Okay? Ngoài ra thì còn những cái nhà máy mà xử lý kim loại, tức là khi mà có những cái máy cắt kim loại ấy, nó sẽ tạo ra những cái mùn, những cái vụn kim loại, mạt sắt, những cái mạt sắt thì nó sẽ, những cái mạt sắt đấy nó cần được làm sạch. Okay. Even in the agriculture, for example, when they have all the grain,
all big stock of grain, everything that is about rice, grain, everything that is stocking this big stuff that you then need to go to pick them up and put in the trailers. You know, they are all great environments. I tried, but I can't connect this. Okay, I will try to find. Now I'm thinking how to do it. Grain is like you know, rice, grain. When you move this stuff, it leaves a lot of dust everywhere. Okay. Anh ấy muốn show cho mọi người xem cái máy trà sàn này khi mà nó làm việc trong cái nhà máy mà có nhiều các loại mạt sắt hay là bụi hay là những cái vụ công nghiệp các thứ. Thế nhưng mà hiện giờ thì cái máy nó không connect được với cái màn hình. Có máy đấy. Không là anh ấy không đăng nhập được vào cái chỗ mà anh ấy có thể show cái đấy được. It's on Instagram. È un Instagram che non riesco a farlo vedere. Come faccio a vedere? Tu hai Instagram? Sì. Hai un account? Sì. Prova a fare il download di Instagram qua. Có 3 loại, là một loại là chạy bằng cơm, một loại chạy bằng pin, một loại chạy bằng điện, cắm điện. Okay. The manual sweepers, all the manual sweepers, many manual sweepers are made in China, so they are super cheap. Có nhiều loại máy quét rác và máy trà sàn bằng made in China thì nó rất là rẻ. So to make a manual sweeper that is better than a Chinese machine, we made a machine that is different from any other manual machine. Để đánh bại được cái lợi thế về giá so với các sản phẩm của Trung Quốc thì họ sẽ làm những cái sản phẩm, họ sẽ tạo ra những cái sản phẩm mà độc đáo và nó khác hẳn so với những sản phẩm thị trường Trung Quốc. So we have invented, we have designed a device that nobody has. That is a device in a manual sweeper. Pushing the manual sweeper, you also control the dust with a filtration system. Okay, as usual, the filtration system needs a battery. As usual, you need a motor, a battery to create suction. To create this suction, you need a motor that creates suction. And we designed this system in which, without a battery, without an engine, without a motor, pushing the machine, we still control the dust. Tức là họ đã sáng chế ra các loại máy trà sàn bán tự động. Tức là mình thì vẫn phải đẩy cái máy đấy đi để điều khiển cái máy. Tuy nhiên là nó sẽ chạy bằng pin và nó sẽ hút. Cái việc hút các thứ là nó vẫn dùng motor, dùng điện. So if all manual sweepers, they are very inexpensive. You push them, they collect all the dust that there is on the floor, but they also blow out a lot of dust every time, all of them. Our machine instead, you push it, collect the debris, but doesn't push any dust on top. Okay? Nhưng cái máy khác thì khi mà họ đẩy đi thì cái bụi nó sẽ không chỉ là hút vào trong cái máy mà cái bụi nó còn bị thổi tung lên. Nhưng mà máy của EUREKA thì không bị như thế, không gặp tình trạng như thế, nó sẽ hút hết. So when you sell this machine, you don't sell a manual machine. You sell a machine that doesn't have a battery, that doesn't have a motor, so it doesn't have anything can breaks, nothing that you need to change, so low maintenance. That competes against the first machine with a battery. Okay? Okay, the first machine on the market with a battery is made by other competitors. Okay? So this machine, even if it's much more expensive than the Chinese machine, is less expensive than machines with batteries. Okay. So this, I'll show you. Mình nói khi mà mình đẩy cái máy đi một cái thì nó sẽ thu bụi vào trong máy chứ nó không bị bay lên. cái máy này là vẫn có cái motor hút. Vâng, nó có motor hút ở trong máy này nhưng mà không có pin, cho nên là nó sẽ rẻ hơn những cái máy mà có pin, chi phí tốt. Thứ nhất là nó So this is the system. So basically, what we did, this is a fan. This is the motor. This is the motor actually.
that is moved just by Trên a đường side. có này, Just by 15 a triệu. side wheel. So when you push the side wheel, that is made to spin this fan that creates Chị a thấy rẻ, bác chỉ vacuum. tưởng Okay? bao nhiêu tiền luôn, 15 triệu. Vậy là khi mà mình đẩy cái máy đây thì cái motor kia nó sẽ quay và nó sẽ như là một cái động cơ hút chân không ấy. Và nó sẽ không có Cái động tay nhưng mà nó sẽ không bị bay ra ngoài. cái ưu điểm của cái này là không dùng motor nhưng mà hút vẫn hút được mà không được. Xe bằng cơ. Nhưng mà với là cái này là phải rác nhẹ thôi chứ rác nặng mà không hút được. Đây, nhìn chưa? Rác mà không may ví dụ. So for example, this is the trailer of a truck. Okay, this is the back of a big truck. Như mọi người có thể thấy đây là cái thùng sau của xe tải. Thì đây là cái, khi mà họ làm sạch. The trailer of a truck is completely closed. Ra thì có cái chỗ 10.000. And so when you are using a brush, you create a lot of dust and it's everywhere. With this machine, you don't make any dust. Tại vì cái thùng sau của xe tải nó là một không gian kín, cho nên nếu mà cái máy hút của mình nó không thu được không tối ưu hóa được cái việc hút bụi như này thì cái việc bụi nó bay lên thì nó mù mịt luôn nhá. Okay. This is an example with something like this, without a battery, without a motor, we make the same job of a bigger machine, a machine that is much more expensive. Cái máy này có thể có công năng nó có thể ngang với những cái máy tự động. Cái máy to hơn, với chi phí cao hơn. So now, yes, this machine is more expensive than a manual Chinese machine, but it's less expensive than a machine that does the same job and has a battery. Okay? Cái máy này, theo như mọi người biết thì cái giá chi phí của cái máy này so với một cái máy Trung Quốc thì cao hơn rất là nhiều. Tuy nhiên là cái công năng của nó có thể sử dụng ngang với những cái máy mà chạy bằng pin. Nên đấy là một cái điểm mạnh. Không để so sánh được. Nhưng mà không phải Việt Nam. Họ nói thế. Liệt. Việt Nam dùng 10.000. He theo dốc. Any kind of environment, you have always debris on the floor. If you don't go through every day to pick up the dust. They mean that the dust must be small. It must be small. Yeah. This one can. You know, as usual, when you buy a machine, you start to clean the facility every day, you every 2 days. So it's not that then you have this much dust on the floor. Maybe you have so much dust, but not. Okay, so now in a factory that is working, it's very hard to find big stuff around the floor. It's very hard to find big stuff. Yeah, but screw, you can pick up a screw 100%. Yeah, you can pick up anything with this one. You can pick a ball, for sure. You can pick up a ball, but you can't find a ball in the middle of the floor. You can pick up anything that is on the floor that is also heavy. So this machine can pick up anything really. So the biggest size that this can be picked up. Yeah. The biggest size that this machine can pick up. Yeah, something this big. Đây ạ, cái rác có thể to từ này. Bao nhiêu inch? How many inch? How many inch? How many Like, you know, give me an example of what you can find on the floor. Give me an example of what there is on the floor. Because, for example, if you find a glass on the floor, you pick up a glass when it's broken, so they are all small pieces, so it's no problem. You can find a pieces of plastic like this one, you can pick it up. Cái vụn vỡ của cái cốc này ở trên sàn thì họ Like, hút được. you can pick up this one, okay? Tức là to bằng cái vật như thế này có thể hút được. Tomorrow tell them that we have the, no, later. Also later we have the machine, I can show them the machine. Dưới tầng 1 thì đang có cái máy này, chút nữa mình có thể thử cái máy trực tiếp ạ. Okay, we'll see the machine later. For example, this is the typical example of a facility. Okay, this is the typical example of the dust you find on the floor where they work the metal. They have all this fine dust everywhere. This is the typical floor. It's not that you are full of pieces everywhere. You need just to pick up the dust from the floor, not the pieces.
Đây là một bức ảnh ở trong cái xưởng sản xuất kim loại, gia công kim loại. Thì cái bụi kim loại ở khắp nơi trên sàn thì đây là cái máy nó quét được tốt như thế này. Okay, so they don't need to think that a sweeper is collecting the chairs. They just collect small pieces that are around the company, but the dust is the most important thing. Okay? Now, after that, there are many other sweepers, of course. But the thing about sweepers, Now, sweepers, there is small sweepers, and then you start to get to bigger sweepers, okay? Cái máy quét sàn của họ thì có đủ các loại size. Okay, what is the difference when you buy this machine, or this machine? Is the time to clean, so it's about productivity. How much time do I need to clean a big floor? So it depends from the type of floor you have in front of you. Cái kích cỡ nó quyết định cái thời gian mà mình làm sạch sàn, tức là nhỏ thì mất nhiều thời gian hơn và lớn thì sẽ mất ít thời gian hơn. so to help them with the productivity, each of these machines they have a productivity on the features. So for example here we say that this machine cleans 3,500 square meters per hour. Khả năng làm sạch được thể hiện trên bảng, mọi người có thể nhìn thấy 3.510 mét khối trên giờ. This is a theoretical number, so this is a theoretical number in which we take how large the machine is and the speed. So this is theoretical because we take the largest part of the machine, maximum speed. Of course that number is too big, so we need to cut that number half. So, for example, this machine can clean more or less 1,700 square meters per hour, which is half of this number. Okay, you take this theoretical number, you cut half. When you have no idea what to suggest to the customer, you take that number, you cut in half, and you tell the customer, okay, more or less, this is the right machine for you, because this machine in 1 hour you can clean the whole place. Thì cái capacity này nó chỉ là cái số lý thuyết thôi. Khi mà họ chạy cái máy ở max speed với cả đấy, nói chung là như thế. Thì khi mà mình chào cho khách hàng ấy, thì mình nên lấy cái số vị trí đô thì nó mới ra cái con số thực tế, tức là chỉ khoảng 1.200 thôi, 1.200 mét khối trên giờ thôi. Mét vuông xin lỗi. Mét vuông. Không phải em chạy thẳng với cái đúng rồi. Okay. Now, okay, this machine here is a battery operated machine. Okay, this machine can be made battery powered or with an engine, with a petrol engine. Máy này có hai loại, đó là chạy bằng pin và chạy bằng xăng. So, petrol and battery or petrol, okay? So, when do you use the petrol machine? The petrol machine, as usual, is used outside, not inside. So for all people that they need to use a machine always outside, for example, a construction company, a company that needs to do a job on a road and they need to clean the area where they built up the area, or maybe somebody that wants to clean all the time outside, they need a petrol machine, okay? Thì có hai loại, đấy là loại pin, chạy bằng pin và chạy bằng xăng. Thì loại chạy bằng xăng thì thường là vận hành ở bên ngoài tòa nhà, chẳng hạn như là những cái khu xây dựng thì chạy bằng xăng nó thường lâu hơn và nó cũng sẽ khí thải thứ sẽ đỡ hơn cái việc là chạy trong nhà. Dùng trong nhà thì người ta thường dùng bằng pin. Okay. Instead, to clean inside, always battery. Okay. Are you ready to translate? Okay, then we start to go with ride-on machines. So machines in which you sit on top and you start to go around with the machine. Okay. Loại tiếp theo là loại máy trà sàn và có chỗ ngồi. Okay. So in this case, the machines become faster. You actually clean more areas, and so this is the difference between walk behind sweepers, so machines that you need to walk behind, or ride-on sweepers. Okay. Loại này đương nhiên là sẽ nhanh hơn cái loại mà mình đẩy tay được.
Okay, and you go up. Every of this machine has more and more productivity. Okay. Càng về cái loại kích cỡ to hơn thì nó sẽ càng nhanh trong việc trả sàn hơn, hiệu quả hơn. Okay. Later, in front of the machine, the small manual machine, I will show them, I will explain how a sweeper works. Okay. Now I gave them just a general picture of what sweepers are, but then we start to explain them how a sweeper works in front of the small machine. Thì bây giờ thì họ sẽ chỉ giới thiệu qua với các loại máy quét sàn này thôi. Còn một chút nữa thì xuống tầng 1 thì họ sẽ cho chỉ cho mình cách sử dụng cái máy trả sàn này thực tế. Cái Picobello 101 với cả 1515. Okay. Hai loại này lúc sáng này cũng chia sẻ là hai loại bestseller rồi. Struggles. Cái đấy chạy bằng cơ. Vâng. Thế nhưng mà họ lại bán được rất là nhiều. Cơ thì This instead are machines that wash the floor. So they are machines that they're used to, instead to mop, to wash and pick up the water. Đến loại thứ hai là loại máy trà sàn. Who of them has sold one of these machines? Đã có ai ở đây bán được một cái máy trà sàn chưa? Bán của anh vẫn bán cho các hãng xe ấy, hầu như là hãng nào số lòng con trà E50, E50. Okay. Where has he sold the machine? Okay. Okay. Very good. Okay. Okay. Very good. Now, even for these machines, we have walk behind scrubbers or ride on scrubbers. Okay. Walk behind or ride on. Về cái máy trà này cũng có loại mà đẩy tay và cũng có loại mà ngồi lái. Okay. Now, this market is a market that is bigger than the market of the sweepers. Okay. So basically, the market as usual, you sell one sweeper and you sell 3 auto scrubbers. Okay. So this market is much bigger than the one of the sweepers. Máy trà sàn là cái thị trường lớn hơn là cái máy quét sàn vừa nãy. Cứ một cái máy quét sàn được bán ra thì là có 3 cái máy trà sàn được bán ra. Tức là doanh thu gấp 3 đấy. But the market for the sweeper, they have less competition. So when they go out and they sell a sweeper, they will have less competition than when they go to sell an auto scrubber. Tuy là cái máy quét sàn nó thị trường nó nhỏ hơn, thế nhưng mà nó lại ít đối thủ cạnh tranh hơn. Okay. When they use an auto scrubber, it's important to go to clean the floor with one chemical, okay, with a product. So an auto scrubber is a machine that is basically mopping the floor, but to remove the dirt from the floor, you need a chemical that is basically breaking the dirt, okay? So you need always to use a chemical. Dùng máy trà sàn thì nó lại phải đi kèm với hóa chất đấy. Tại vì cái máy trà thì nó chỉ trà một cái cơ học thôi, còn cái việc mà phá vỡ cái kết cấu của cái vết bẩn ở dưới sàn ấy thì lại phải dùng đến hóa chất. Như em nói như để bên trường nghĩ là kết hợp bán hóa chất, bán hóa chất thì sẽ bán được tốt từ máy này. Có thể cái này nếu mà có hóa chất thì làm hiệu quả, nếu mà chuyển nước không thì không hiệu quả. So cái này phù hợp với bọn vệ sinh công nghiệp. Vệ sinh công nghiệp. this is an example of a machine that is cleaning a floor full of forklift tires marks. Okay? They are all forklift tire marks. They create so much dirt on the floor that they have covered the floor. The original floor is that color. So if you don't use chemical, it's impossible to remove the marks. Okay? Cái vết bẩn mọi người nhìn thấy trên video là cái vết mà để lại cái lốp xe, cái xe nâng ạ. Nhưng mà cái này thì áp dụng với này cái xưởng nó xuyên oxy nó làm cái này. Nhưng mà xưởng ở Việt Nam, con tích Việt Nam toàn làm nền bê tông, làm sao làm như thế này? Nhanh học cái Một là lát gạch, hai là sơn oxy làm được, nền bê tông mình đốt làm được.
Nền bê tông thì dùng máy. Floor in Việt Nam usually is in concrete floor. Even in Italy is the same. In Italy is the same. These floors are expensive also in Italy. So these floors are just in the automotive, pharmaceutical companies that they make a lot of money. They make these floors because they are easy to clean. Okay? Thì không chỉ là những cái sàn của các đơn vị không vận mà mình có thể nói đến những cái sàn của những cái khu sản xuất dược phẩm ấy ạ. Thì những cái bên đấy họ nhiều tiền cho nên là họ sẽ làm những cái sàn nó đắt tiền kiểu như vậy, thì họ sẽ cần những cái máy như là máy trà sàn. Thì đối tượng khách hàng của họ cũng là một trong số đối tượng khách hàng của họ là các nhà sản xuất dược phẩm. This is a company that does a cement. This is normal cement. So a floor made with cement, with just a normal floor, concrete, as a floor like this one. So even in this case, you can really clean the floor very well. Trên ảnh thì là một cái sàn bằng xi măng, bê tông, họ vẫn làm xi măng này làm sạch nhưng mà nó đánh con lại lầm lên, cũng bị lầm lên thôi. Lầm lên nghĩa. This is concrete. Các cái bình thường. Tức là nó học máy ạ? Không, nó hút được hết. For example, this is concrete. Đây là sàn bê tông ạ. Bê tông. Bê tông tôi nói là bê tông bên mình đánh thằng lầm, nó lại lên bụng, nó lại lên. Cái này anh không hiểu, cái này nó cũng có một cái động cơ hút giống như kiểu máy hút bụi nó hút. Nghĩa là nó nước nó ra cùng với lại trà cùng với lại cái chổi trà, xong rồi là nó có một cái hút cao su, cái gạt cao su, nó gạt những cái nước bẩn và nó có một cái hệ thống hút, nó hút cái nước bẩn lên, nó thu cái nước bẩn. Nghĩa là khi mà trà thì nó cho cả nước dung dịch làm sạch rồi, xuống dưới nó đánh trà cùng cái dung dịch làm sạch. Đúng rồi. Tôi biết là anh làm xét nghiệm mà là ví dụ như này, ví dụ sàn bê tông bằng độ mịn nó cao, cái sàn bê tông nhiều, sàn bê tông ở trong mình nó làm cái độ sần nó nhiều thì cái này nó sẽ không hút được hết. Nó vẫn đánh, nó vẫn hút được, nhưng mà với cái không phải nó không hết, mà nó sợ nó có một cái chổi lạc của nó. Anh nhân loại dùng bê tông thì cái ngọt thì xanh. Chút nữa thì họ sẽ làm thực tế dưới cái máy ở dưới tầng 1. Dưới này có E50. Của anh kinh doanh của anh không cần biết gì nhiều về kỹ thuật kia đâu. Ồ, anh chỉ biết là ví dụ như là cần tư vấn nào cái sửa này dùng cái máy này. Hoặc là cái chợ dùng cái máy này. Cho nó rõ ràng để anh tư vấn cho nó dễ. Chứ không thể nói chung được cái này giờ. Quy định ví dụ như là làm cái xưởng, ví dụ như là mình tư vấn cái xưởng cho kho logistics này, chất liệu này thì nên dùng cái máy này, hoặc là cho cái chợ này thì nên dùng những loại máy này để vệ sinh. Nhưng còn anh không cần nói về kỹ thuật nhiều. Bệnh viện thì phải dùng máy nào hay là nhà hàng thì phải dùng model nào, mà cái vấn đề ở đây là cái kích cỡ của cái máy và cái kích cỡ cần làm sạch. Thì những cái khu vực nhỏ hay là những cái diện tích mà mình cần làm sạch nhỏ thì mình dùng máy nhỏ, những cái khu vực lớn thì mình dùng máy lớn thế thôi. Dùng chung được. Dùng chung đấy. Hai loại rác phân biệt loại rác nào dùng máy nào hay là There are sweepers and scrubbers. Sweepers, they can collect stuff, but it's still depends how big the place is, because the stuff that you collect, as usual, is pretty small. You never get big particles. As usual, they are all small particles. But these machines, they wash the floor. The sweepers collect the particles. So the machines before, they can sweep the floor. It's like you think that you mop the floor and you want to pick up that. You can't do that. You need a sweeper. So you need to sweep away the thing and then you wash the floor. So they need to think that this machine, they wash. So you don't have particles around. The others, the sweepers can collect anything. Okay? Thì đó là vấn đề là hai cái loại máy khác nhau ạ. Cái mà anh hỏi đấy là cái máy quét rác.
thì cái máy quét rác nào nó cũng hút được cái loại mà nó to bằng từ này, cái loại rác nó to bằng từ này, bất kể loại nào, loại to hay loại nhỏ máy. Còn khi mà sàn nó đã làm sạch bằng cái máy quét rác rồi thì bây giờ mình mới dùng được cái máy trà sàn như thế này. Cho nên là khi mà dùng cái máy trà sàn này thì phải đảm bảo là cái sàn nó không có những cái vật như thế kia ở trên sàn, nếu không thì hỏng máy ấy. Có nghĩa là ví dụ như là cái máy sẽ dùng được cả sản xuất cơ khí, xưởng sản xuất gỗ nội thất chẳng hạn, đúng không? Là nó hút chung được tất cả các loại rác. Không ra là như thế đúng không? Không, tức là thế này. Cái này là để quét dọn nhé. Cái này là bước đầu tiên. Quét dọn riêng và trà riêng. Trà cái máy quét là bước 1, cái máy trà là bước 2. Như kiểu quét nhà với cả lau nhà ấy. Hai cái khác nhau. Tức là cùng một công việc được, tức là cùng một sử dụng trong một phân xưởng hoặc trong một cái nào đấy được. Nhưng mà hai thằng thì quét là một cái khâu, công đoạn riêng. Vâng ạ. Này, bảo họ nói kỹ về cái máy trà sàn, cái máy trà sàn là bạn. Cụ thể là anh muốn nói về cái máy nào? Bởi vì là trong ngày hôm nay họ sẽ nói về cái E50, tại vì em có E50. Bán E50 nhiều mà. Bán E50 nhiều. Mình chủ yếu là E65. E50 hãng xe người ta hay lấy cái đấy người ta bán được nhiều đấy nhiều mà. Honda là auto là sao đấy. Anh muốn nói về những loại nào? E50 là cái gì? E50 đấy. Let's make it practical now. Okay, let's make some example. Okay, let's make some. Chỉ là công ty mình bán được nhiều mà trên toàn thế giới cái loại E50 này người ta cũng ưa chuộng. The E50, for example, can be sold in any place that there's a E50, for example. Tức là hôm nay là sẽ nói về chủ đạo về cái E50 đúng không? E50 là cái đẩy tay, cái Copelo. Giới thiệu chung về cái thiết bị đấy và giới thiệu kỹ trong phần biết về hai cái loại máy này và có sẵn ở trong kho để có thể bán luôn. So, okay, this is an example of the E50, an environment for the E50. So you see the environment is pretty narrow, so it's not too big. Cái máy E50 này sẽ sử dụng trong những cái khu vực mà diện tích nó nhỏ hẹp. Như em nhìn thấy. Maybe the factory is pretty big, maybe the factory is very big, but here, if they want to go inside and clean, they need a small machine to go inside and clean very well everywhere. Okay? Tức là với những cái khu xưởng mà nó nhiều cái lắt léo, cái ngõ ngách thế này thì là cần những cái máy nhỏ như cái E50. So this is a machine that is pretty compact, and you can go to narrow places. You can go to sell the machine to factories like this one, but you can sell it to one church, you can sell it to the school, to the hospital. You can sell this machine everywhere. But the most important thing is that the machine must clean the area in short amount of time. That's the most important thing. Short amount of time. Yeah, you know, it depends from the country, because in Italy, if you walk behind a machine for 1 hour, it's a lot of time to walk behind a machine for 1 hour. In Vietnam, maybe 2 hours is fine. Maybe you can afford to pay somebody 2 hours to just clean the floor. So 2 hours, it's a lot of time on using and just spending time to clean one place. Dùng máy này thì đương nhiên là mọi người có thể thấy nó sẽ tiết kiệm thời gian và công sức cho công nhân của mình, công nhân vệ sinh của mình. So the advantage to have a cabled machine is this. So a battery machine can work maximum 2 hours and 30 minutes. If you have a cabled machine, you can work much more time because you don't have the problem of the battery. Thì cái E50 này có hai loại, loại chạy bằng pin và loại cắm điện. Thì cái loại chạy bằng pin thì maximum là nó chỉ chạy trong 2 tiếng thôi. Thì họ đang muốn nói đến cái lợi thế của cái loại chạy bằng điện, cắm điện này thì muốn chạy bao giờ chạy cả ngày cũng được, miễn là có tiền trả cho nhân công. Tại vì hiện giờ là trong kho của mình đang tồn như là 11 cái E50 cắm điện. Đang có lý do tồn. Không phải lý do tồn. Nhưng mà đấy là lý do mà họ ở đây, cho nên mình cách để bán. Hai nữa là Hiện đang có sẵn trong kho 11 cái. Cái đấy là đợt trước là mình đã nhập sẵn nhiều về, nên là chưa bán kịp. em hỏi họ là Vì đợt trước là rất là nhiều. cái máy này là cần chú ý những cái chi
tiết nào ở trên ghế này hay hỏng hay là cần phải vệ sinh hay thiết như thế nào, một anh biết đường tư vấn. Thế thì khi nó xuống thực tế họ sẽ chỉ trên cái máy nói luôn đấy, hỏi luôn đấy, nói luôn lắc được, hỏi luôn nó lắc được quên nữa. Những điểm cần chú ý. Recycling. Here they recycle all plastics. Đây là khu xử lý chất thải, rác thải, khu tái chế ấy. Thì họ có thể dùng những cái loại máy nó to hơn như thế này sẽ hiệu quả hơn. So, in this case, you see all these debris on the floor. You see all these debris. This is the kind of debris that you find on the market. And with a sweeper, you can pick them up. Okay? Rác ở cái khu này rất là to nhưng mà cái máy này có thể hút được hết. So, Thì điều trường là có cái ngoài phun sương trước nó mù. this is, for example, a shop where they sell fish. Okay? So in this case, they are selling one E61. They have one E61 here. E61. Okay? Loại E61 như trong ảnh thì họ được sử dụng ở cái siêu thị bán cá. Okay? This machine is a little bit bigger than the E50, so it can clean much more areas if it's open area that you don't need to go anywhere. And you know, this machine is being a little bit bigger is faster to clean one area. Máy này thì thuộc loại to hơn thì công suất sẽ lớn hơn và nó sẽ làm sạch được cái diện tích rộng hơn. If I need to clean inside here in Tân Phát, if I need to clean all this area and outside, what do they suggest? How do they suggest to clean inside here in the machine? Anh muốn hỏi các anh kinh doanh là với một cái khách hàng chẳng hạn như Tân Phát mà muốn mua một cái máy trà sàn hay là máy quét gì đấy thì bên mình sẽ tư vấn thế nào với khách hàng với một cái diện tích như của Tân Phát mình? Nhưng mình thì chủ yếu là cái nghe 50 thôi. Thực ra bên anh thì bên mình chủ yếu bán So, cái này bán. for example, Họ đang hỏi mình là ví dụ mình đối tượng mình là đối tượng mình là gặp khách hàng như là Tân Phát ở đây thì mình đến mình sẽ gặp khách hàng như Tân Phát ở đây thì mình sẽ giới thiệu cho khách hàng sử dụng những loại sản phẩm nào. Ý là anh ấy muốn biết là mình hiểu hết các loại sản phẩm của họ chưa để tư vấn được tốt nhất chứ? Chưa. Đấy, thế Thì hôm trước anh có khách hàng là anh ở Hải Dương xây cái chợ to lắm, cho anh đưa cho bạn nội bạn. no, not yet. Nó tùy vào chỉ cần đưa ra một cái là đối tượng khách hàng là công ty mình. Okay, they Thì need to bây giờ remember, mình they sẽ need to tư vấn remember như thế that nào. their customers, they know as much as they know now. They know now. So it becomes a lot about thinking to be the business owner, and they need to decide how to clean better this place. So it's very logical, the idea. How do I clean here with a big machine? Small machine. First thing, they must be very practical, the idea. They need to think to be the person that needs to decide. They have all the machines and they need to pick up one machine. Which machine they think is the most clever machine to do this here. Thế là anh em mình chưa hiểu hết được cái thông số kỹ thuật. It's not test, it's just more make them Ví dụ trong máy cho một khách hàng như thế này tính đến việc là cái diện tích mà cần làm gì. Tell them that exactly, it's not test, it's more like to make them understand that even me, when I go to a place, I think, okay, I'm the business owner now and I want to buy the best product here. Okay, what should I pick up? What is the most clever thing? A big machine here that I need to overweigh all the chairs? No, it's better a small machine that can go anywhere. Okay, so that's the first thing you think. How big the machine can be. So try to make this thing make sense. Ý anh muốn nói là để tìm hiểu được khách hàng cũng không hiểu nhiều hơn được khách hàng dường như là không biết về cái sản phẩm của hãng
như thế này thì mới cần có chúng sales các anh chị ở đây là để tư vấn cho khách mà với cái diện tích như thế này, với cái loại sàn nhà như thế này thì nên dùng loại model nào, kiểu như anh chị cũng hỏi nên dùng cái máy gỡ to như thế nào. Ví dụ để hỏi mình đã hiểu cái cách tư vấn sau khi anh thì đã nói từ đầu buổi ra chưa? Hai là cái độ hảo hắc vì có những hạn nào, hai là hạn nào có hạn tổn nào có sản sẽ nghiên cứu về tư vấn mà chứ không nghiên cứu hạn quan đặt hàng còn có ví dụ như là 6 tháng trong 20 ngày 6 tháng thì anh có anh bán được nào một cách mình nghiên cứu hạn nào tí năng tồn kho đang tồn kho có sẵn không phải anh gì nhận có không phải Okay. Let's tell them now that later they will have all the machines available. So I think besides this two model, you can Thế thì trong kho bên mình hiện đang có loại E36 và loại E50 thì anh chỉ hỏi và anh chỉ hỏi đơn giản là Tân Phát mình thì anh sẽ tư vấn loại nào? Nếu mà Tân Phát diện tích ở Tân Phát thì sẽ tư vấn loại E50. Okay, so the 50 here is a little bit too big, for example. For this room is a little bit too big because, for example, here, if I need to go here with the machine, I can't go through. Here, I need to move all the chairs. Anh ấy muốn nói là cái E50 thì chưa phải là cái sự lựa chọn hợp lý nhất, tại vì Tân Phát này thì nó cũng văn phòng cũng nhiều. Thì cái kho to cái kia thì dùng cái con bé này không bao giờ xong. Nhưng vấn đề là anh ấy bảo là trong văn phòng này anh ấy lại xuống kho đâu. ok. Đang hỏi là Tân Phát này thì phải bao gồm cả kho. Ông tại vì này, ông ấy đang nếu mà bảo trong cái phòng này thì quay Không, bọn anh đang tính cái kho cái kia kìa. đang hỏi là ở Tân Phát đấy No, that's right, that's right. Yeah, no, no, no. Let them that it's hard to translate. It's harder from Italian to English to translate and be clear. This is nothing to be angry about, it's about the learning. So tell them to come down. Yes. tell them to come down. Translate is very important. Ví dụ như tôi xuống cái phòng đào tạo như của mình thì dùng Hôm nay tại vì thời gian nó có hạn, thời gian nó hạn chế cho nên là anh ấy sẽ cố gắng truyền tải tất cả những cái thứ mà anh ấy cảm thấy là nó thực tế nhất và hữu dụng nhất trong kinh doanh mình. Cho nên là mọi sai sót và câu chuyện cái này kiểu anh ấy nghĩ là mọi người đang tức giận. câu chuyện nói vui thôi, mình dân. I'm sorry. I'm sorry. Nào ơi. Năm 2 là loại làm sạch thang cuốn. Cái này là chưa có trong công ty mình là loại mới đấy. không trước giờ có rồi nhưng mà chưa chào thì bán được nhưng nhập về Cái này chắc chỉ có anh Minh mà. anh Minh nhập về đấy Chưa được cái Sáu bên trong nếu mà nhập hàng cơ sẵn. cái này đợi anh Minh là nhập về rồi mà cái này được rồi cái đi rồi Escalators, they get very dirty because inside here all the dust stops. So after many years, the escalators hold a lot of dust. Chị nghĩ là con này là sẽ tệ. Nhưng mà không nên lần mình bán. Nhưng cái thang cuốn thì nó sẽ dính rất nhiều vết bẩn ở cái khe kẽ này sau nhiều năm sử dụng. Even in this case, it's the Chứ same. bán không là kiểu In this case, it's the same thing about cleaning before. We need before to sweep, so pick up all the dust, and then to wash the escalator. Cái máy EC52 này nó không chỉ hút bụi, nó còn làm sạch tất cả những cái ngõ ngách của cái thang cuốn này. Okay. In this case, in fact, we are just sweeping, so we are removing all the dust. In fact, you see that it's still dirty somewhere. In fact, we are just sweeping the escalator in this case, but you already see the difference between an escalator that has been swept and the escalator that is dirty. Mọi người có thể nhìn thấy hai bên này, một bên là đã được hút, đây là với chìa hút đấy, chưa làm sạch. Một bên là với chìa hút nhưng mà trông nó đã sạch hơn cái bên còn lại kia rồi. nhưng mà cái này là chủ yếu phục vụ
mới làm thang cuốn không làm được đâu, không phải thang. Nice. Yeah, you can use also for normal floors. But this machine, this machine is unique. It's a solution for the escalators. So if you sell it as a solution for the escalators, they can sell it for a higher price. Okay? Cái này dùng cho sàn bình thường đương nhiên, thế nhưng mà cái này là cái giải pháp tối ưu cho cái thang cuốn á, tại vì nó sẽ đắt hơn rất là nhiều. Chả ai dùng cái này để tra sàn cả. Kết hợp được ạ. Cái phải thang cuốn là ngày nào phải lau đâu. Vâng, kết hợp được ạ. Cả tuần cả tháng thì làm vệ sinh là vâng, kết hợp được ạ. chứ còn đầu tư lớn thì tháng dùng một lần thì khó. Hoặc là có cái là chuyển đổi, chuyển đổi từ cái đầu cái máy mà thang cuốn đấy không có thể lắp đầu phát thì chuyển đổi sang dùng cái này được không? Dùng được trên sàn bình thường mà dùng được hết. You see, when you wash the escalator comes back brand new. So that when you start to use chemical and water, the cleaning becomes much better because you are also picking up all, you are washing the escalator, and the secret is before to remove the dust, and then use the machine to wash the escalator and pick up the water like a scrubber. So this machine is a sweeper and a scrubber. Cái máy này vừa có công dụng là quét và vừa có công dụng của cái máy chà sàn. Thì là sau khi nó hút cái bụi đây, sau khi nó hút bụi thế này thì mình đổ hóa chất vào nó sẽ làm sạch cái thang cuốn. Okay. In this case, for example, as you see, we are washing. We swept before and then we washed. So you see that now here is perfectly clean now. Sau khi hút bụi và làm sạch như là công đoạn hút bụi xong bắt đầu mới là lau. Vâng. So in this case, the secret to sell many escalator cleaners is to go to talk to the facility. Tượng mà mình được tiếp cận để bán được cái này là những cái người phụ trách về kỹ thuật của tòa nhà và phụ trách về cái việc bảo hành bảo trì trong cái thang cuốn này ấy. Thì nói cho họ biết là cái việc mà thang cuốn nó bị bẩn hay là nó bị dính nhiều vết bẩn như thế này thì nó sẽ ảnh hưởng thế nào đến chị đi bảo hành bảo dưỡng. So the secret here to sell many machines is to sell this machine not as a cleaner, but as a maintenance tool, something that helps the maintenance of the escalator, not to clean the escalator, but to maintain it. Okay. Thì cái này có thể ngoài coi là một thiết bị làm sạch thì có thể coi là một thiết bị để bảo trì bảo dưỡng cái thang cuốn ạ. Okay. Now, the first customer here maybe is the airport, but then there are escalators also in the malls. Okay. The malls, they start now to look around. Escalators in general are really dirty. So this is another big market. Thì cái đối tượng khách hàng mà chúng ta có thể hướng đến đấy là các cái sân bay. Tại vì sân bay và trung tâm thương mại thì nó sẽ có những cái thang cuốn như thế này, thì đó là đối tượng khách hàng đầu tiên mình nên nhắm tới. So every time now that I work, since when I started work for this company, now everywhere I go, I check the escalators and the floors everywhere. Thì khi mà đến đây thì anh ấy thấy là ở Việt Nam dùng rất nhiều thang cuốn, nên là anh nghĩ là anh ấy sẽ giới thiệu về cái sản phẩm này cho mọi người. Okay, good. Okay, should we move to the front of the machines? I think. Đây là toàn bộ phần lý thuyết mà anh muốn truyền tải đến mọi người, chia sẻ với mọi người. Bây giờ em xin mời mọi người xuống. Nhưng mà cái câu hỏi này là anh hỏi em thì bảo anh ấy